moments later. Đây rồi, rồi ở đây bật ngay, bật không lên rồi, bật rồi, bật lên không phải cái test nó đi không cần rồi đó, nhấn hai nước đó, rồi nhấn đó, đây đó, ok chưa? Rồi, muốn về không mới làm đây, muốn về không nhấn hai nút đã, muốn không cộng, muốn về không nhấn nhất là cửa, ok chưa? Rồi cái sao muốn test cái thôi, rồi xong cái đó toàn chạy đó, toàn cho muốn test bét này nè, bấm số không, đấy số không đây, còn đó bên đây thì đi đó thôi, xong bên này cũng tương tự muốn hạt dừa đây chặn đây, rồi thì đó đây, rồi xong thì muốn về không, rồi ok, muốn test bếp bấm số không, rồi muốn test toàn bộ hai bếp nhấn test nút nguồn, rồi rất là đơn giản đó thôi.